trứng bọ ngựa nở. Sau cơn mưa, cành chanh bên cửa sổ đung đưa, xanh mát. Mấy quả chanh non mới đậu non đáng yêu lạ. Bỗng một sự việc xảy ra khiến tôi phải đặc biệt chú ý. Trứng bọ ngựa nở. Tôi đến tận gốc chanh chăm chú theo dõi. Từng đợt, 7, 8 con một lúc. Những chú bọ ngựa bé tí ti như con muỗi, màu xanh cốm, lo cái đầu tinh nghịch có đôi mắt thô lố lách khỏi kẽ hở trên ổ trứng mẹ, cố trườn ra thoát được cái đầu, cái mình, rồi nhẹ nhàng tọt khỏi ổ trứng, treo lơ lửng trên một sợi tơ rất mảnh bay bay theo chiều gió. Mới ra khỏi ổ trứng, các chú nằm đờ một lát, rồi ngọ nguậy. Các chú càng cựa quậy thì sợi tơ càng dài ra, từ từ thả các chú xuống phía dưới. Chú bọ ngựa con đồ đàn nhảy dù trúng một quả chanh non. Chú đứng hiên ngang trên quả chanh tròn xinh, dương dương đôi tay kiếm nhỏ xíu, mình lắc lư theo kiểu võ sĩ. Ngồi nhìn từng loạt đàn em đang đổ bộ xuống hết sức chính xác và mau lẹ. Đàn bọ ngựa mới nở chạy tíu tít, lập tức dàn quân ra khắp cây chanh, mỗi con mỗi ngả, bắt đầu một cuộc sống dũng cảm, tự lập.